Sau lễ vu quy diễn ra vào sáng ngày 17 tháng 7, ngay tối hôm đó, Thu Thủy và Kim Nguyễn đã tổ chức lễ cưới tại một nhà hàng sang trọng tại thành phố Hồ Chí Minh trong sự chung vui chúc phúc của gia đình và bạn bè. Với hai tông màu trắng hồng mà theo như chia sẻ là ý tưởng của Thu Thủy vì muốn một khu vườn cổ tích lãng mạn, cô dâu và chú rể cũng thay đổi hai bộ đồ theo các màu sắc này. Khi cặp đôi đón tiếp bạn bè, người thân tới buổi tiệc, nữ ca sĩ sinh năm 1984 diện một chiếc váy cưới màu hồng bồng bềnh lấp lánh cùng mái tóc uốn xoăn thả tự nhiên. Khi phần tiệc chính thức diễn ra, cô lại khoác lên mình chiếc váy trắng bằng vải lụa, chú rể thì mặc vest cùng màu với cô dâu. Mở đầu tiệc cưới, cả hai khiến quan khách không khỏi bất ngờ khi song ca bài hát Cưới Nhau Đi cực tình tứ. Trải qua nhiều sóng gió, cuối cùng Thu Thủy đã tìm được bến đỗ hạnh phúc cho đời mình. Sau khi bài hát kết thúc, cả hai trao cho nhau nụ hôn ngọt ngào trong sự cổ vũ nhiệt tình của mọi người. Không chỉ không gian tiệc long lanh, cô dâu chú rể song ca lãng mạn, mà buổi tiệc còn để lại ấn tượng sâu đậm cho bạn bè cũng như người thân hai bên bởi lời thề ngọt ngào của chú rể Kim Nguyễn. Chúc mừng Thu Thủy và Kim Nguyễn, cuối cùng trải qua bao nhiêu sóng gió, hai người cũng đã về chung một nhà. Chúc cho gia đình nhỏ của Thu Thủy luôn hạnh phúc và ngập tràn tiếng cười nhé!